Rồi hàn trước đi. Rồi hàn nó đi trước đi. Thế nào? Hàn cái bên thấp trước kìa. Hàn bên thấp trước đi. Hàn bên thấp trước kia. Đó bên kia kìa. Biết rồi nhưng mà ý là hàn bên thấp trước rồi kéo lên. Bên cao hàn sau cùng. Xoay ngược lại đó. Rồi. Được rồi, được rồi.